Chào quý vị, hôm nay Trẻ Tự Nhiên giới thiệu với quý vị và các bạn về nội dung trồng cây dược liệu hiệu quả kinh tế cao, trồng diện rộng bằng phương pháp cơ giới kết hợp thủ công. Về cách làm giống, cách chọn vùng, cách làm đất, cách trồng chăm sóc, bón phân trừ sâu bệnh, cách thu hoạch bảo quản dược liệu để xuất bán. Sau đây mời quý vị xem video và nhấn nút đăng ký, nhấn chuông để theo dõi cách trồng 100 cây dược liệu giá trị kinh tế cao, làm giàu cho người dân làm vườn từ đồng bằng cho đến vùng núi Trung Du. Video này giới thiệu cách trồng cây bạc hà. Cây bạc hà thuộc họ bạc hà, có tên khác là bạc hà nam, nặc nam, da phát hôm, tên vị thuốc là bạc hà. Nguồn gốc phân bố: bạc hà là cây có nguồn gốc từ đất châu Âu, châu Á. Ở nước ta chỉ này cũng có 3 đến 4 loài. Mọc tự nhiên ở vùng núi cao từ 1.300 đến 1.600 m, có khí hậu ẩm ướt như Sapa, Sìn Hồ, Yên Bái và Mường Lống. Đặc điểm thực vật: cây thảo sống lâu năm, thân mềm hình vuông, loại thân ngầm, mang rễ mọc bò lan, loại thân đứng, mang lá, cao từ 10 đến 40 cm, có khi hơn, màu xanh lục hoặc tím tía, đôi khi phân nhánh, lá mỏng đấu, hình bầu dục hoặc hình trứng, cuống ngắn, mép lá khía rang đều, và từ 4 đến 6 cm. Chiều rộng từ 1,5 đến 2,5 cm, màu lục tới hồng, hoa nhỏ, màu trắng, hồng, tím, quả bé, có 4 hạt, toàn thân có lông và có mùi thơm. Mùa hoa quả tháng 6 đến tháng 9. Điều kiện sinh thái: bạc hà là loại cây ưa ẩm và ưa sáng, mọc hoang dại, thường tập trung thành những đám nhỏ gần bờ suối hay thung lũng. Cây sinh trưởng và phát triển tốt ở nơi đất có mùn, màu nâu đen tơi xốp. Cây ra hoa hàng năm nhưng hình thức tái sinh chủ yếu vẫn là mọc chầu, đẻ nhánh bò lăn trên mặt đất. Giá trị: cây bạc hà để làm thuốc, một phần sử dụng là phần lá trên mặt đất. Công dụng: thường dùng trị cảm cúm, nhức đầu, sổ mũi, đau bụng, viêm họng, ho, giai đoạn đầu của bệnh sởi, chứng khó tiêu, đầy bụng, đau bụng, ngứa da. Mỗi lần dùng 2 đến 6 gram sắc uống. Tinh dầu bạc hà có tác dụng sát khuẩn, xoa bóp nơi sưng đau như khớp xương, thái dương khi nhức đầu. Kỹ thuật trồng: chọn vùng trồng. Bạc hà có thể trồng được ở vùng đồng bằng, trung du và miền núi, nhưng sinh trưởng tốt là ở vùng có nhiệt độ từ 20 đến 25 độ C, ở nơi có đầy đủ ánh sáng. Chọn đất pha cát tơi xốp, thoát nước tốt, không úng ngập, nhiều mùn. Không nên trồng ở đất sét và đất bạc màu. Năng suất và chất lượng tinh dầu của cây trên đất pha cát cao hơn so với trồng trên đất thịt nặng, uống nước. Độ pH của đất không yêu cầu khắt khe. Về kiềm, axit hay trung tính. Giống và kỹ thuật làm giống: quần thể bạc hà trồng bao gồm một số giống lai từ loài Malvaceae và các loài khác. Những giống này được nhập từ Liên Xô trước đây, Triều Tiên, Pháp, Trung Quốc từ năm 1955 đến năm 1974, và gần đây nhập từ Nhật Bản, Ấn Độ, vân vân. Một vài giống bạc hà, nhất là giống BH974 đã được trồng phần lớn ở nhiều địa phương. Bạc hà thường được nhân giống bằng thân ngầm hoặc bằng thân cành.
Kỹ thuật làm giống vào mùa đông, phần thân lá bị lụi đi, giữ nguyên ruộng bạc hà. Tưới nước giữ ẩm nếu thời tiết khô khan. Đến mùa xuân, chọn lấy đoạn thân ngầm khỏe mạnh để làm giống. Thân ngầm thường được cắt thành từng đoạn từ 7 đến 10 cm, có thể trồng trực tiếp ra ruộng. Lượng giống cho 1 hecta là từ 1.000 đến 1.500 kg mầm giống. Ngoài ra có thể tách lấy nhánh thân sau cho có một ít rễ ở phần gốc để trồng. Trồng bằng thân cành thường trồng muộn hơn, năng suất lứa đầu cũng không cao so với trồng bằng thân ngầm. Thời vụ trồng bạc hà ở đồng bằng và Trung Du Bắc Bộ là tháng 2, tháng 3, ở miền núi là tháng 3, tháng 4, ở các tỉnh khu 4 cũ là tháng 1, tháng 2, ở các tỉnh phía Nam có thể trồng vào đầu mùa mưa tháng 4, tháng 5. Kỹ thuật làm đất. Đất trồng bạc hà cần cày sâu, phơi rải, nhặt sạch cỏ vừa kỹ, lên luống cao từ 20 đến 25 cm, rộng từ 1 đến 1,2 m. Rạch luống thành hàng ngang và hàng dọc, cách nhau 20 đến 25 cm, sâu 1 đến 10 cm. Ruộng bạc hà cần bố trí trên đất thoát nước, tưới tiêu không bị che khuất. Vì diện tích trồng lớn cho nên làm đất phải sử dụng máy móc thiết bị cơ giới để đảm bảo có khối lượng diện tích lớn. Mật độ và khoảng cách trồng. Mật độ từ 500.000 cây trên 1 hecta, trồng khoảng cách 20 x 10 cm. Mật độ 200.000 cây trên hecta, trồng khoảng cách 20 đến 25 cm. Phân bón và kỹ thuật bón phân. Lượng phân bón trên 1 hecta. Về phân chuồng là 15.000 kg trên 1 sào. Đạm ure 270 kg trên 1 sào. Super lăng 200 kg trên 1 sào. Kali clorua 130 kg trên 1 sào. Ngoài ra còn bón lót và bón thúc. Trung bình mỗi loại phân là 100 kg trên 1 hecta. Thời kỳ bón lót toàn bộ phân hữu cơ, quai một phân lăng và kali. Bón thúc bằng phân đạm vào thời kỳ cây dâu tán và sau các lứa cát. Mỗi lần bón 1/4 tổng lượng phân ure bằng cách pha loãng nồng độ 2% để tưới. Kỹ thuật trồng và chăm sóc. Kỹ thuật trồng hiện nay biện pháp gieo trồng bằng thân cành và thân ngầm là phổ biến. Các thân ngầm thành từng đoạn từ 7 đến 10 cm, đạt hơi nghiêng xuống rạch cách nhau 10 cm. Nếu trồng bằng nhánh thân cành thì đạt sâu cho phần ngọn nhô lên mặt đất 5 đến 7 cm. Dùng đất bột lấp kín mầm 4 đến 5 cm. Khi trồng chú ý ấn chặt gốc và tưới nước ngay cho cây chống hồi phục, giữ ẩm sau khi trồng cũng như trong suốt thời gian sinh trưởng. Chăm sóc cần chú ý làm cỏ lúc cây chưa phủ kín mặt đất. Sau mỗi lứa cát, chú ý làm vệ sinh đồng ruộng, bón thúc bằng tưới phân đạm pha loãng. Tưới tiêu luôn đảm bảo cho đất đủ ẩm để cây phát triển tốt. Khi ngập úng phải thoát nước ngay, vì bạc hà không chịu được ngập úng, tránh làm cây bị chết. Phòng trừ sâu bệnh. Đối tượng gây ra nguy hiểm nhất trên bạc hà là bệnh rỉ sét do nấm Bucina menthol gây ra. Đặc điểm gây hại là biện pháp phòng trừ như sau. Đặc điểm gây hại: vết bệnh đầu tiên là những chấm màu vàng trong đến vàng nhạt nằm rải rác ở mặt dưới lá, sau phát triển thành những u nổ bên trong chứa một khối bầu tử có màu nâu đỏ, khi còn non có màu vàng gạch,
Cuối giai đoạn sinh trưởng, bệnh phát triển nhiều, phủ kín lá, làm rụng lá, giảm năng suất đáng kể. Bệnh thường xuất hiện vào cuối mùa xuân, đầu mùa hè, phát triển mạnh trong điều kiện thời tiết ấm. Biện pháp phòng trừ: không nên trồng độc canh bạc hà trong nhiều năm mà nên luân canh với cây khác để hạn chế nguồn bệnh lây lan từ vụ này sang vụ khác. Thường xuyên kiểm tra đồng ruộng, đưa các tàn dư bệnh ra khỏi ruộng và tiêu hủy dọn sạch tàn dư sau thu hoạch. Có thể sử dụng thuốc trừ nấm có hoạt chất Ridrozaro và các loại thuốc khác. Chế độ luân canh: bạc hà có thể luân canh với các cây thuốc lấy củ như cắt cánh, ngưu tắc hoặc cây trồng nước như lúa, trạch tả. Thu hoạch và sơ chế bảo quản: thời điểm thu hoạch là khi cây ra hoa từ 70% trở lên. Chọn ngày nắng ráo, cắt sát gốc, lấy toàn bộ phần lá để chưng cắt tinh dầu. Trung bình lứa thứ nhất có thể thu được 8 đến 10 tấn, lứa thứ hai từ 5 đến 7 tấn, lứa thứ ba từ 3 đến 5 tấn thân lá tươi cho 1 hecta. Năng suất tinh dầu thường đạt 70 đến 100 kg trên 1 hecta. Sơ chế: loại bỏ các lá sâu vàng. Nếu chưa kịp cắt tinh dầu ngay thì cần tải mỏng ở nơi râm mát tránh để thành đống. Bảo quản: để nơi khô mát, tránh để thành đống. Từng thời điểm kiểm tra hàm lượng tinh dầu. Tiêu chuẩn dược liệu tinh dầu: mô tả thân có thiết diện vuông hẹp, xốp, dài 20 đến 40 cm, đường kính từ 0,2 đến 0,3 cm. Thân chia đấu, khoảng cách giữa hai mấu đốt từ 3 đến 7 cm. Màu nâu, tím hoặc xanh xám, có nhiều lông hoặc gần như không có lông. Dược liệu có mùi thơm dễ chịu, cay nhẹ sau mát. Độ ẩm dược liệu không được vượt quá 13%, trong toàn phần không quá 13%, tỷ lệ vụn nát không quá 5%, tạp chất không quá 1%. Dược liệu phải chứa ít nhất 1% tinh dầu. Video tiếp theo mời các bạn quý vị xem cách trồng các loại cây thuốc khác. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, xin hãy nhấn nút like, chia sẻ và đăng ký. Trẻ Tự Nhiên xin chân thành cảm ơn.